xin nhắc quý khách có vé tàu SP1 nhanh chóng vào ga lên đoàn tàu đỗ trên đường sắt số 6. Đoàn tàu SP1 xuất phát tại ga Hà Nội. vừa qua đó chỉ là sự mở đầu, và những năm tiếp theo đó sẽ là những cái năm mà chúng ta sẽ chịu đựng hiểu biết của ngày hôm nay.
vị đại biểu, những khách quý cùng toàn thể cán bộ nhân viên luôn luôn mạnh khỏe, chúc cho kỳ nghỉ chúng ta thật là vui vẻ và mạnh khỏe, hết sức bổ ích và ý nghĩa.